Đây là một cái men công suất các bạn, hay còn gọi là đẩy. Thì sẵn tiện kênh mình nó chưa có cái clip nào nói về chi tiết về cái sơ đồ khối của con này, thì hôm nay mình sẽ sẵn nhận một con này thì mình sẽ giới thiệu các bạn sơ về cái sơ đồ khối của cái con men này nha. Thực chất á, cái men này các bạn thì nó chính là cái phần công suất của cái âm lim này hay dùng á, nó tách rời ra thì gọi là men đẩy công suất, chứ nó không có gì hết các bạn. Thì để các bạn dễ hiểu á, thì mình nói các bạn có thể các bạn hình dung được cái cấu tạo nó luôn. Tí thì mình sẽ quay chi tiết cho các bạn cấu tạo của nó nha. Thì âm ly gia đình mình nó sẽ có cái dàn âm sắc ở phía này để mình chỉnh cao kê, eco và nhạc master. Thì đối với cái men này nó sẽ không có, nó chỉ có cái phần công suất thôi, tức là cái này là lớn nhỏ thôi các bạn. Thì một số men thì nó có cái phần lọc sub ở sau tí mình sẽ nói nha, bo đuôi. Đấy, bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết về cái cấu tạo các cái khối của cái men này để cho các bạn nào mà mới tìm hiểu sửa chữa có cái kiến thức cơ bản nhất về cái này nha. Rất là đơn giản thôi các bạn. Thì nếu mà so về sơ đồ khối thì đầu tiên mình phải tìm hiểu cái khối nguồn của nó đã nha. Thì cái nguồn này mình nói luôn các bạn là thông thường nó sẽ có hai loại cơ bản nhất và dễ gặp nhất. Tức nếu các bạn nhìn vào mà nếu cái men có hai biến áp á, thì gần như là 90% cái nguồn á, cái bo nguồn của nó sẽ nằm chung với cái bo công suất luôn. Các bạn thấy hai bé công suất này, công suất mình nói sao nha. Thì như thế thì cái hai cái biến áp này nó chỉ đóng vai trò như là cái điện DC, cái nguồn AC thôi các bạn. Mình nói nhầm cái nguồn AC thôi. Cho nên cái phần này ít khi nào nó hư lắm, hư quả chăng nó chỉ cháy biến áp thôi. Và mình cũng quay cho các bạn luôn cái đường điện nó vào nè. Đây là cái dây điện AC220 nha. Thì nó sẽ qua một cái công tắc cái công tắc phục hồi coi, tự phục hồi nha các bạn. Ở phía dưới này đây, các bạn thấy không? Đó thì nó cái đó thì khi mà quá dòng nó sẽ ngắt nha các bạn, cái điểm lưỡi gà trong nó sẽ ngắt. Sau đó nó sẽ vào hai công tắc, đây một công tắc và đây một công tắc. Thì có một số kênh nó dùng một công tắc thôi các bạn, nó không có chia ra hai công tắc đâu. Nhưng mà đối với cái men này thì hai công tắc nha. Và sau khi qua hai công tắc này nó sẽ vào thẳng luôn cái biến áp các bạn, vào thẳng luôn hai biến áp này nha. Mình cái công tắc nào cho cái biến áp đó, ví dụ mình bật công tắc đây thì nó dùng cho một cái biến áp nào đó, một trong hai cái này. Đấy, nó riêng ra. Đấy là về cái phần công suất, cái đây là cái phần về cái nguồn AC chứ các bạn. Thì như mình đã nói là cái nguồn đây cái nguồn AC thôi, còn cái bo nguồn nó thì nó nằm trên hai cái bo công suất. Thì đây là cái bo hai công suất, bo A và bo B, mình gọi vậy cho nó dễ hiểu chứ các bạn. Thì cái bo công suất này nó được tích hợp luôn cái bo nguồn. Thì cái bo nguồn, cái phần nguồn ở đâu các bạn dễ thấy các bạn thấy tụ ở đâu thì bo nguồn nó sẽ nằm ở đó. Đấy, đây 4 tụ đây, thì hai cái bo nguồn nằm ở đây. Đấy, và ở trên bo công suất thì nó sẽ có một phần công suất nữa các bạn. Thì phần công suất là nó là cái phần sò đây các bạn, thấy phần sò không? Cái này nó bị rớt vào các bạn, phải cái này không phải có cái cấu tạo của cái men nha, bỏ qua. Thì đây là sò. Thì để biết cái men này nó bao nhiêu sò, các bạn cứ đếm sò thôi, đếm một bên nó bao nhiêu. Thì ví dụ như ở đây là nó 12 sò, bên đây 12 sò, nó thì cái men này nó 24 sò nha các bạn. Đấy, thì hai phần thì nó cũng gần hết rồi các bạn. Nó chỉ có phần nguồn nè, AC nè, và hai bo công suất như thế này là hết rồi các bạn. Và cái phần tín hiệu thôi. Cái phần tín hiệu nó rất đơn giản các bạn. Thì tín hiệu mình sẽ qua bo đuôi. Thì bo đuôi nó có loại là có sub và có loại là không. Nhưng cái bo này có sub các bạn. Các bạn thấy 458 đúng không? Và nó có sẽ một cái nút sub các bạn. Đây nút hai, nút bật chế độ sub nè. Đấy, thì cái bo đuôi nó như thế này. Và từ cái tín hiệu từ cái bo đuôi, nếu mà các bạn mình không có dùng lọc sub thì nó sẽ đi thẳng qua luôn cái volume này các bạn, volume, và nó sẽ đi vào bo công suất. Còn nếu các bạn vào cái công tắc vào thì nó sẽ qua cái C458 nữa để nó lọc tần số thấp, lọc cho sub các bạn. Sau đó sẽ qua volume này và nó vào bo công suất. Đấy, nó chỉ đơn giản thế thôi, nó không có gì hết. Còn về cái phần quạt này thì nó nhiều loại thì người ta dùng quạt 220, giống như cái quạt này nó dùng quạt 220 các bạn thấy không? Thì cái quạt này thì nó đấu thẳng luôn vô cái phần công tắc này các bạn, công tắc nè. Đấy, thì mình không biết dây nhưng nói chung nó đấu thẳng vào công tắc các bạn, tức là công tắc này khi các bạn bật nguồn lên thì quạt sẽ chạy thôi. Còn có một số men thì nó dùng cái nguồn 12, tức là cái nguồn ở biến áp này sẽ có một cái nguồn tầm 9 đến 10V AC đấy, sau đó nó nắng lọc qua tụ điện rồi nó sẽ vào quạt, dùng quạt 12 hoặc 24 nhau tùy loại nha các bạn. Đấy, cấu tạo cơ bản nó chỉ như thế này thôi các bạn, nó rất là dễ và đơn giản đúng không? Thì đối với men này các bạn sửa nó dễ hơn âm ly á, tại vì cái phần âm sắc nó rất là ít khi nào hư các bạn. Hư thì nó chỉ thông thường nó chỉ hư cái nút này thôi, đây hai cái nút AB này, nút AB trong âm ly á, thì nhiều khi nó hư rồi nó sẽ mất tín hiệu cho các bạn. Đấy, thì nếu mà hư bo công suất thì các bạn hư ở đâu thì các bạn sửa bên đó thôi, rất là đơn giản thôi các bạn. Chứ nhiều người thì làm men nó bự khó sửa thôi, chứ thực chất mình quay cho các bạn xem sơ đồ khối các bạn, cho các bạn xem nè, nó đâu có cái gì đâu các bạn.
Ok, clip này mình kết thúc tại đây nha. Đây mình chỉ giới thiệu các bạn sơ đồ khối của cái men thôi. Clip sau thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sửa cái công suất nha. Như hiện tại công suất nó bị lỗi một bên các bạn. Relay đóng bình thường, không dò AC nhưng không hát, không dò DC nhưng không hát. Thì clip sau mình sẽ hướng dẫn các bạn sửa nha. Clip này mình kết thúc tại đây luôn nha các bạn.